Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 84, sau khi Diệp Phàm đến đấu trường, anh ấy đã liền một chiêu đập cho một tên tinh anh nằm rạp xuống đất. Tuy nhiên, trên đài cao, cái tên kim sĩ Tiểu Bằng Vương thì lại thấy vô cùng chướng mắt, thanh âm vang lên nói: "Phế thể hoang cổ, gốc rễ huyền hoàng, một kẻ thất phu." Dứt lời, hắn ta nhìn về phía dưới với ánh mắt tràn đầy địch ý. Theo ánh mắt hắn ta nhìn xuống, con ếch kia đã tiến về phía tên yêu tộc đang nằm dưới mặt đất rồi đập từng đập liên hồi gọi hắn dậy. Thế nhưng, sau khi tiếng đập tay kết thúc, tên kia vẫn không tỉnh lại, bởi vậy chiến thắng đã thuộc về Diệp Phàm. Ngay lập tức xung quanh khán đài, rất nhanh, cờ hoa tung bay phấp phới lan ra khắp quảng trường, cứ thế những tiếng hô vang gọi tên Diệp Phàm vang lên. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc ấy, từ trên đài cao, kim sĩ Tiểu Bằng Vương lại động thân. Ngay sau đó, theo bàn tay hắn ta khẽ động, thân thể tên đang nằm dưới đất kia bỗng nhiên sống dậy, cầm thương trong tay, hắn ta phóng thẳng lên không trung. Bất chợt, một luồng lôi điện kèm theo sức mạnh to lớn trong người hắn bạo phát, khiến mọi người kinh ngạc, những tiếng hô lớn vang lên. Và chỉ trong tích tắc sau đó, cái tên kia đã liền ngưng tụ năng lượng vào trong cây thương của hắn. Đối diện nguy hiểm, Diệp Phàm cũng liền gầm lên, toàn thân phát sáng, anh ấy lập tức để lại tàn ảnh rồi lao thẳng về phía trước. Thay thế, tên kia cũng một thương bổ xuống, trong khoảnh khắc va chạm, một luồng ánh sáng cũng liền lóe lên. Cứ như vậy, cả hai liên tiếp va chạm, mỗi lần cây thương kia đánh vào cánh tay Diệp Phàm, kinh khí lại ầm ầm bạo phát. Có thể nói, cho đến bây giờ, Diệp Phàm đã chiến với tên kia một trận vô cùng sòng phẳng, chẳng ai sợ ai chút nào. Cuối cùng, sau một đòn mạnh mẽ va chạm, tên kia đã bị Diệp Phàm hất văng. Thấy vậy trên đài cao, bàn tay kim sĩ Tiểu Bằng Vương lại một lần nữa vận chuyển. Ngay sau đó, trên gương mặt của tên yêu tộc kia lại xuất hiện tia huyết sắc đỏ rực. Thấy vậy, Diệp Phàm lắc đầu cái nhẹ, anh ấy biết trận chiến của mình lần này quả nhiên không dễ dàng chút nào. Nắm lấy cánh tay rồi xoay nhẹ, lại một lần nữa, Diệp Phàm lao về phía đối thủ rồi tung quyền. Cứ thế, cả hai giao chiến với nhau vô cùng kịch liệt. Sau vài đòn va chạm, Diệp Phàm đã bị tên kia túm lại. Thế nhưng rất nhanh, nắm lấy thân thể tên yêu tộc, cả hai liền phóng lên trời cao. Cứ thế nắm lấy thân thể hắn ta bay lên không trung, Diệp Phàm gầm lên rồi nện mạnh cái xác tên yêu tộc kia đập thẳng xuống mặt đất, làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát, huyết nhục tên yêu tộc vỡ nát, lôi điện cũng liền biến mất. Sau đó, Diệp Phàm lạnh lùng, anh ấy nhìn về phía đài cao bên trên là Tiểu Bằng Vương, rồi liếc nhẹ, ánh mắt ngập tràn sự căm phẫn. Còn cái tên Tiểu Bằng Vương đáp lại Diệp Phàm, ánh mắt của hắn ta thì tràn ngập vẻ khinh thường, hoành hoàng hết sức. Bất chợt, hắn ta cười lớn rồi nói: "Diệp Phàm, ngươi sẽ không bao giờ rời khỏi Bắc vực được đâu." Dứt lời, hắn ta cũng chậm rãi biến mất. Không lâu sau, tại một khuê phòng, dưới ánh trăng sáng, thân hình xinh đẹp của Nhan Như Ngọc cũng liền hiện ra. Ánh mắt của nàng bây giờ đang nhìn về phía xa xăm, trong lòng tràn đầy tâm sự. Và cũng đúng vào lúc đó, Diệp Phàm từ bên ngoài chậm rãi tiến lại gần. Cứ thế, hai người gặp nhau rồi cùng nhau chào hỏi một chút. Tiếp theo, cả hai cùng nhau trò chuyện về tin tức của Bàng Bác. Thế nhưng cũng vì vậy mà cuộc trò chuyện nhanh chóng kết thúc một cách nhẹ nhàng. Cứ thế thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm cùng Nhan Như Ngọc, Tần Sao và Đồ Phi đã xuất hiện ở tại một tòa phủ đệ rộng lớn. Rất nhanh, cảnh tượng từng thiếu nữ với tà váy trắng lộng lẫy và tráng lệ ở nơi này đã khiến mọi người thích thú. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người chú tâm vào màn biểu diễn trước mắt thì bất chợt một tiếng cười lớn vang lên. Sau đó, cái tên Tiểu Bằng Vương mang theo rất nhiều người tiến vào nơi này. Đồng thời phía sau hắn ta, những cái hộp đựng đầy bảo vật cũng xuất hiện. Tới đây, hắn ta huênh hoang rồi giơ hai tay nhìn khắp nơi này một lượt, rồi nói vài câu ẩn ý liên quan tới Diệp Phàm, hiển nhiên là chẳng tốt đẹp gì. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng liền tiến lên và cùng hắn ta võ mồm. Tuy nhiên, cuộc võ mồm giữa hai người chỉ toàn là những lời ẩn ý mà thôi. Đứng trước kẻ ngạo mạn như Tiểu Bằng Vương, tất nhiên Diệp Phàm cũng chẳng muốn nhún nhường hắn, bởi thế tên kia đã có chút tức giận. Thế nhưng, ngoài mặt hắn ta vẫn cười ngạo nghễ để che đi dã tâm ở bên trong, hắn ta muốn lấy đi vạn vật mẫu khí của Diệp Phàm. Cứ thế, cả hai đứng đối đầu nhau mà kệ những người xung quanh, và sau một hồi võ mồm, khoảng không cứ thế qua đi, hai người cũng đã xuất hiện ở tại đấu trường. Tiếp theo đây, một trận chiến khốc liệt nhất của Diệp Phàm cũng chuẩn bị bắt đầu, còn kim sĩ Tiểu Bằng Vương, hắn ta phì cười lớn nói: "Diệp Phàm, nếu hôm nay ngươi không giao vạn vật mẫu khí ra đây thì đừng mong có thể lành lặn rời khỏi Bắc vực." Nghe vậy, Diệp Phàm cũng mạnh mồm đáp: "Trước giờ ta chưa từng lấy mạng ai, thế nhưng hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi để phá lệ." Dứt lời, trận chiến kinh điển cũng bắt đầu. Và liệu rằng trận chiến này sẽ diễn ra hấp dẫn và kinh điển thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 85 và 86 Giả Thiên các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!